Hello anh em, chào mừng mọi người đã trở lại với channel của mình là Khanh. Và trong video lần này mình sẽ build một con Sky 87. Và lần này mình đã lắp lại cái bộ stab. Bộ này mình vừa mới lắp xong. Và mình sẽ thay cho cái con Sky này bằng form cao su hóa thay vì cái lớp Eva. Và sau đây mình sẽ show cho anh em coi hai cái loại đó nó khác nhau như thế nào. Thì đây là một cái con đây là một con Sky 87 mà mình đã tháo ra để tiết kiệm thời gian. Thì đây là cái tấm form Eva của nó nè. Thực ra là cái con này mình tháo ra trước để mình vẽ form rồi. Thì đây là cái lớp form Eva. Cái form này hay còn gọi là form bi-tip. Thì bây giờ cái dòng farm này nó hay xuất hiện trên mấy con phím stock như của Arco nè và một số cái bàn phím khác. Họ đều bỏ cái form Eva này vô tại vì nó dễ cắt và giá thành rẻ. Tuy nhiên là cái hiệu quả tiêu âm của nó cũng có nhưng mà nó không có được cao cho lắm. Thì nếu mà vì vậy mình tư vấn cho cái bạn khách này là chuyển qua sử dụng loại cao su lưu hóa. Thì hai cái nó khác nhau nè. Thì cái loại này nó sẽ cứng hơn, kiểu giống như nó lót vô cho nó đầy thôi. Còn cái dòng này nó mềm và nó có cái cấu trúc tổ ong nè, khi mà âm thanh nó đi vào đây nó sẽ bị triệt tiêu. Còn cái dòng này nó chỉ ngăn do cái play nó không có bị rung thôi, chứ cái hiệu quả tiêu âm thì nó không bằng cái dòng cao su lưu hóa. Thì ở đây mình đã ra, sau khi cắt về thì nó có bị lỗi cái lỗ ốc ngay đây. Thì lần sau mình sẽ ra cái bản final. Đây là cái bản đầu tiên. Thì sau này anh em mua nó sẽ không có bị như vậy nữa. Mình sẽ cắt cái mình chỉnh lại cái thông số của cái lỗ ốc rồi. Còn dưới cái phần đáy đây, để mình lắp cái này lại luôn. Thì thêm một cái nữa là mình muốn show cho anh em trong cái video này á, là về cái vấn đề mà anh em sẽ vặn ngàm. Do cái bàn phím này khi mà anh em mang về thì họ sẽ không có vặn ngàm. Anh em chỉ cần mở ốc, mở cái top ra là cái play nó rơi ra luôn. Thì như vậy nó sẽ khiến cho con phím của mình nó không có được chắc cho lắm. Thì anh em sẽ vặn những cái ngàm này nè. Nó có một số cái ngàm ở trên cái play nó sẽ đâm xuống dưới, xuyên qua cái PCB và nó sẽ móc vào đây. Thì anh em sẽ dùng một cây kìm, anh em kẹp vô, anh em vặn nó sang ngang thì nó sẽ cố định cái PCB với lại play. Ở đây nó là một cái trụ chống xuống thôi, nó không có cái chân móc, thì cái này mình sẽ không có vặn ở đây nè. Còn như cái này nó có cái chân móc qua được thì mình sẽ vặn nó. Thì ở trên cái con Sky 87 này nó sẽ có hai loại. Một cái loại là một cái nó sẽ là cái chân cố định, còn một cái nó là cái móc. Thì ở đây nó là một cái chân cố định khác nè, đây là một cái móc. Thì đối với cái con này nó sát với lại cái con diode nên là anh em nghiêng cây kềm lên và vặn để tránh mình va vào trong cái diode đó. Thì anh em cứ áp dụng cái phương pháp và anh em làm cẩn thận. Có một số cái dòng nó cũng xài ngàm giống như vậy, đó là cái con KC87. Đây nó là một cái ngàm nữa. Thì nó sẽ tùy hướng mà anh em sẽ vặn qua trái hoặc là qua phải. Thì như cái con này á, thì nãy giờ theo cái chiều tay mình vặn là mình toàn vặn qua bên
trái theo cái hướng mình cầm, mình vặn qua một bên thôi. Nãy giờ chưa có cái nào khác hết. Đây một em nữa. Thì cái bàn phím này nó khá là nhiều ngàm, mà không vặn thì lại uổng. Nếu mà vặn chặt lại thì kết cấu nó sẽ chắc hơn nhiều, nên là mình nên vặn mấy cái ngàm này qua. Bởi vì cái này mình thay cái lớp foam xịn hơn rồi, nên sau này chắc cũng không có cần mở ra nữa, nên mình vặn luôn. Sau này khi mà anh em mở ra thì anh em vặn theo cái chiều ngược lại, và anh em cũng nên cẩn thận giống như nãy giờ mình làm. Giờ được nhiều anh em khá là nhát tay khi mà thực hiện cái thao tác vặn cái play này như vậy. Rồi ok, cái này do chưa lắp switch nên là cái này nó còn bị rơi. Đây là cái lớp foam cao su hóa, và anh em sẽ thấy cái độ flex của nó nè, nó sẽ bớt cứng hơn. Và ở trên một số cái con phím của nhà FL nó có foam sẵn bằng silicon, nhưng mà mình vẫn tháo ra mình dục cái lớp silicon và mình thay cao su hóa. Thì cho tới hiện tại mình thấy cái cao su hóa này nó là một cái loại foam mà nó đa dụng nhất, và nó có thể thay thế cho nhiều trường hợp và nhiều mục đích sử dụng. Nó có thể thay cho silicon nè, và nó cũng mềm hơn cái boron. Boron nếu mà anh em lắp vô một số cái con switch nó sẽ hơi tịch âm, còn cái này thì lắp cho cái nào cũng được. Mình đem lại hiệu quả tiêu âm tương đối là tốt và đa dụng. Mình cũng cắt cho nó một cái form đáy, và như mọi khi thôi thì nó cũng fit với lại con phím. Thì mình chỉ cái việc cắm dắt mấy cái dắt cắm lại là ok. Mình thích mấy cái con phím mà nó làm cái dắt cắm ngược vậy, bởi vì khi mà anh em lock form xong với cái chiều cắm dắt như thế này nó sẽ rất là tiện. Còn mấy cái con mà cắm dắt ngang á thì nó sẽ tương đối là khó để cắm. Anh em sẽ lắp cái công tắc này, cái này của con Sky nó là một cái công tắc dạng đối xứng. Rồi sau đó mình sẽ úp ngược nó xuống, chứ mình không có đó. Rồi nó cũng sẽ giống như những cái đợt mình lắp farm, video lắp farm đợt trước, nó sẽ hơi đẩy lên nè. Tuy nhiên là anh em cứ kẹp cái top nó xuống. Và ở đây mình sẽ làm luôn cái tép mode cho nó. Là tép mode của mình là mình không dán lên mặt, mình không thích cái mode đó tí nào. Cái tép mode ở đây á, là mình sẽ dán cái băng keo ở phía bên viền cho nó khỏi bị ập ẹp. Cuộn này hết rồi, mình sẽ đi mình lấy cái cuộn băng keo nhỏ.
mình cũng đem qua cái hộp switch luôn. Thì cái bạn này, bạn hack này bạn build Gateron Yellow. Đây là cái dòng Pro Milky, Gateron Pro Milky Yellow. Rồi cái start mình cũng sẽ gỡ ra và mình lắp cái bộ start đi vô. Cái này là cái bộ start top của nó. Thì cái con này nó khá là cứng. Mình đánh giá cao cái việc cắt start mà nó khít như vậy, nó sẽ đỡ chạy lên chạy xuống.
Cái băng keo mình hay xài là cái loại băng keo mình mua ngoài Fatma City. Anh em nói bán cho cái loại băng keo vải, băng keo vải nha anh em, không phải cái loại chống nước nha. Cái loại chống nước xài nó sẽ không, nói chung là cái loại chống nước xài không được. Anh em chỉ nên mua cái loại băng keo vải về thôi. Thì cái Bennett này anh em cũng không cần đo. Anh em làm giống như mình đó, cắt hai cái đầu tròn của nó ra, đó, cắt hai cái cánh, cắt hai cái cánh hai bên, rồi tiếp tục sau đó là mình lại gấp đôi cái cánh, gấp đôi một bên đó.
Đặt nem sẽ vạt hai cái cánh của nó ra. Rồi sau nem sẽ gấp đôi cái này lại. Tiếp sau đó anh em sẽ gấp đôi cái này lại một lần nữa. Rồi vậy là xong. Cái start mình sẽ làm như vậy á, cái Bennett mình làm như vậy á, chứ mình không có đo mỗi miếng bao nhiêu. Thí dụ mà mình đo xong rồi mình đi mình cắt máy thì nó mới đáng, chứ mà đo xong rồi mình cắt tay thì cũng vậy, mình cứ ước lượng rồi mình đem ước lượng giống cái cách mình chỉ á. Và một bên vậy mình gấp làm 4 là mình làm được cho hai cái start, thì một con 68 là một miếng băng keo đó là đủ 4 miếng. 4 miếng, còn cái này là con 10 keyless thì mình phải xài thêm một miếng của cái tấm mới, vậy thôi. Rồi ok, mọi thứ sẵn sàng. Đối với mấy cái play mà cắt start khít như vậy thì mình không có cần chêm Bennett ở trên này, nhìn nó rất là xấu. Và cái này làm rất tốt, chắc cái con này làm rất tốt, chắc chắn nha, lắc nó không đi luôn, rất là khít.
con này thì mình chưa có biết lắp keycap gì cho nó, bởi vì nó là một cái con switch. Đây là một con mạch ngược mà xài switch. Gateron Pro này thì stem nó ngắn, nên là mình chưa biết lắp cái gì để cho nó khỏi bị cấn, cho nó ra một cái âm tốt nhất. Bộ này ok. Thì bộ này nó là cái bộ MDA Bitbone. Cái profile của nó là profile MDA, nghe khá là lạ đúng không? Hiện cái start bên này nó đang bị kẹt.
Cái này là do nhiều lớp quá rồi. Hồi nãy là cái ngàm mình đóng xuống, cái này nó chưa có bung ra nè. Mình phải lấy cái cây nhíp đó mình đưa vô mình gài, đẩy cái gạt này ra. Chứ không thôi là nó kẹp vô nó gây cấn. Còn mấy cái con mà sau khi holy mode á, mà nó bị cứng như vậy á, thì anh em cố gắng anh em bấm một thời gian cho cái dầu, cho cái mỡ lúp á nó chảy đều ra, với lại anh em spam cho cái nút này cho cái lớp bayonet á nó dính chặt vô trong cái stem, thì từ từ phím nó sẽ đi lên đi xuống bình thường đó. Mình bấm một lúc thì cái hành trình của nó đã trở lại như bình thường. Bởi vì khi mà anh em bỏ thêm một cái lớp bayonet vô thì giống như là anh em giảm cái hành trình của cái switch lại, nên là khi mà start nó đi lên đi xuống đó, nó sẽ bị kích, nó sẽ bị cấn, nó dẫn đến tình trạng trên. Thì ở một số cái video lần trước mình cũng nói là anh em nếu mà có thời gian á, thì mình ngồi mình spam cái nút đó một lúc thì nó sẽ trở lại như bình thường. Ngoài ra anh em cũng kiểm tra coi cái ngàm nó có bị đập vô giống như mình hồi nãy không. Thì hồi nãy là cái ngàm nó bung ra chưa hết mà nó kẹp vô trong, nó chọt vô trong cái stem, nên là cái stem nó nằm cứng ngắc nó không đi lên đi xuống được. Đó, giờ bấm cái nút này nó trở lại bình thường rồi nè.
Thì cái con này nếu mà sử dụng profile kia á, thì bấm nó sẽ bị cấn, nên là mình phải dùng cái profile MDA. Rồi sau đây mình sẽ sao test cho anh em. Nếu mà anh em thấy cái video nó dài quá thì anh em cứ tua tới cái khúc này để anh em coi sao test luôn cho lẹ. Ok. Mình vừa đi đóng cửa lại cho nó đỡ tạp âm.
hai cái nút ship á thì nó vẫn còn hơi bị dính xíu nè, mà nó không có bị tích. Còn cái thanh spay thì nó vẫn bị đanh. Cái này là do nó rỗng nè, và cái tiếng này là cái tiếng của BBT á. Thí dụ mấy cái con spay mà nó có nhiều gân thì nó sẽ hạn chế được cái tiếng này. Còn nhìn chung cái con Pro Mickey này nó cho một cái âm trầm đục, nghe rất là thích. Cái này nếu mà anh em gõ trên một cái mạch thuận sử dụng keycap cherry nữa thì nghe rất là tuyệt vời về cái âm thanh. Mình thích cái tiếng của cái nút backspace này. Rồi, chắc mình sẽ end video ở đây. Thì nếu những cái thông tin mình cung cấp bổ ích cho anh em thì anh em hãy cho mình một like và một subscribe để mình có thêm động lực ra video mới. Xin cảm ơn và tạm biệt anh em. Đó, cái hiệu quả sau khi dán.